Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn một cách làm giỏ bánh sủi cảo vừa dai mềm để nguội không cứng, cách cán sao cho tròn đều, nhanh, cách làm nhân thơm ngon. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên mình sẽ chuẩn bị phần giỏ bánh. Hana sử dụng một lon đỏ trứng gà loại nhỏ, cân khoảng 15g. Cho vào 1/2 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê dầu ăn. Mình sẽ trộn đều phần hỗn hợp này lại. Sau đó rây vào 200g bột mì đa dụng hoặc là bột mì số 11. Mình sẽ sử dụng 100ml nước nóng có nhiệt độ từ 45 tới 50 độ C. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có lò vi sóng thì mình cho vào 20 hoặc 25 giây tùy theo thời tiết. Cho từ từ phần nước này vào bột, vừa cho vừa nhồi. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng máy thì mình sẽ nhồi khoảng 2 phút ở số 2. Nếu mà mình nhồi tay thì mình chỉ cần nhồi tới khi bột không dính tay là được. Bột lúc này chưa được mịn màng lắm, nhưng không sao, chỉ cần không dính tay là được. Cục bột Hana vừa nhồi xong rất là mềm và dẻo. Mình sử dụng nước nóng thì phần bột sau này rất là dễ cán. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình sử dụng nước lạnh hoặc là nước sôi thì phần bột sau này rất là khó cán. Bọc kín bột lại và mình để khoảng 45 phút cho bột nở. Tiếp theo mình sẽ chuẩn bị phần nhân. Hana sử dụng 500g bắp cải. Phần bắp cải này sau khi mình rửa sạch để ráo. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng nồi to hơn thì mình có thể để nguyên, không cần cắt đôi lá ra. Mình sẽ đun sôi 1,2 lít nước. Cho vào 1/4 muỗng cà phê muối. Sau đó mình sẽ cho 1/2 bắp cải vào, mình trộn đều và nấu khoảng 3 phút. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình cho vào một lần thì phần nước sẽ lâu nóng lại và phần bắp cải sau này mềm, không còn được giòn. Sau khi nấu 3 phút thì mình sẽ vớt bắp cải này ra và cho tiếp phần còn lại vào. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm nhiều, mình cũng chia ra từng mẻ như vậy. Phần bắp cải sau khi trụng xong có thể để nguội một chút thì mình cắt nhỏ. Để bắp cải dễ cắt hơn thì phần cọng cứng mình sẽ cắt trước. Mình trụng như vậy thì cắt bắp cải rất là nhanh mà bắp cải vẫn còn giòn. Để giúp cho phần nhân được khô ráo, sau khi cắt xong, cô bác, anh chị và các bạn dùng một miếng vải, mình sẽ vắt khô phần bắp cải này. Tiếp theo mình sẽ đi mài nhuyễn gừng. Đây là 35g gừng, sau khi gọt vỏ và rửa thật sạch, mình sẽ mài nhuyễn. Cái bàn bào này nó đã bị gãy nhưng vẫn còn tác dụng nên Hana giữ lại. Sau khi chuẩn bị xong phần nguyên liệu thì mình sẽ đi trộn nhân. Hana sử dụng 300g thịt heo, 1/4 muỗng cà phê muối, 1/4 muỗng cà phê bột ngọt, 1/4 muỗng cà phê đường, 1/2 muỗng cà phê dầu me và 2 muỗng cà phê nước tương nhạt. Mình sẽ trộn đều lên. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho dầu mè nhiều quá. Phần dầu mè này nếu mình cho nhiều sẽ át hương vị của nhân, không còn thơm ngon.
Sau khi trộn đều thịt và gia vị thì mình sẽ cho gừng mài vô trộn đều. Mình làm như vậy thì hương vị gừng vẫn còn thơm ngon. Phần hành lá trong công thức này, Hana sử dụng là 50g. Mình sẽ rửa sạch và cắt nhỏ. Cho hết phần hành này vào thịt. Thêm vào phần bắp cải lúc nãy. Mình sẽ trộn đều. Phần nhân sau khi làm xong, mình đừng có bọc nhân liền mà không ngon. Mình sẽ để khoảng 30 phút cho gia vị thấm đều. Phần nhân sau khi mình làm xong rất là dẻo và luôn khô ráo. Nếu có tủ lạnh, cô bác, anh chị và các bạn để vô, không mình để bên ngoài cũng được. Phần bột sau khi nghỉ được 45 phút thì mình sẽ đi cán. Để làm phần áo bột bên ngoài, cô bác, anh chị và các bạn mình đừng có sử dụng cùng một loại bột. Nếu mà mình sử dụng bột mì thì phần bột sau khi cán xong rất là dễ bị dính lại với nhau. Mình sử dụng tinh bột, Hana sử dụng bột năng vì rẻ nhất. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng tinh bột khoai tây hoặc là tinh bột bắp cũng được. Dùng một ngón tay chọc giữa bột và xoay tròn. Sau đó chia bột ra làm 2 phần. Lăn bột thành hình trụ dài, có đường kính khoảng 2 cm. Chia bột ra thành nhiều phần. Mỗi viên Hana cân được là 9g. 9g là Hana thấy là vừa nhất. Cô bác, anh chị và các bạn mình chịu khó sử dụng cân để mình cân những miếng bột cho đều nhau, một chút mình cán cho dễ. Sau đó mình sẽ túm các mép bột lại và vo tròn. Đây là 2 bước quan trọng để giúp miếng bột sau này được tròn, đều và giúp mình cán nhanh hơn. Mình chỉ cần bỏ ra ít phút là được. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có cái mâm chống dính giống như của Hana thì mình nhớ đặt bột lên một miếng ni lông. Sau đó đậy khăn ẩm lại. Mỗi lần cán bột thì mình sẽ lấy ra khoảng 5 viên. Cho một ít bột áo ra ngoài thớt. Sau đó mình sẽ cho viên bột lên ấn dẹp. Để cán phân bột được tròn và đều, cô bác, anh chị và các bạn mỗi lần cán mình chỉ xoay khoảng 1/8 vòng tròn là được. Mình cứ từ từ nhấc bột lên, xoay khoảng 1/8 vòng tròn. Lăn ra khoảng 2/3 miếng bột thì mình lấy tay về. Mình tiếp tục làm như vậy cho tới khi bột có đường kính khoảng 7 tới 8 cm. Lúc này mình sẽ cán mỏng phần viền bên ngoài. Cô bác, anh chị và các bạn để ý, Hana cũng xoay bột như vậy, nhưng phần cán này Hana không nhấc tay lên. Mình chỉ lăn khoảng một nửa trước khi xoay miếng bột. Nếu dính thì cô bác, anh chị và các bạn có thể áo thêm một chút bột áo. Mình lăn khoảng vài giây nữa thì phần miếng bột này sẽ mỏng ra. Hana đo được là 9 cm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình cán dày hơn thì sau này ăn không ngon. Nếu mình cán mỏng quá thì khi mình luộc, phần vỏ bánh rất là dễ bị bể. Hana thấy 9 cm là vừa nhất. Và đây là miếng bột Hana vừa làm xong. Với cách làm này thì phần miếng bột rất là mỏng và dai. Sau khi cán xong, cô bác, anh chị và các bạn nhớ áo thêm một lớp bột áo bên ngoài để chống dính.
Mình sẽ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết các viên bột. Những miếng bột sau khi cán xong, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ đừng chồng lên cao quá. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình chồng nhiều quá thì các miếng bột sẽ bị đè bẹp ra. Mình để khoảng 10 tới 12 cái là được. Mỗi miếng bột sau khi làm xong, cô bác, anh chị và các bạn mình cũng nhớ áo một lớp bột năng. Với công thức này thì phần bột rất là dễ cán, phần vỏ bánh rất là dai. Mình có thể kéo mỏng ra mà không bị đứt. Bột sau khi làm xong, mình cũng nhớ đậy khăn ẩm lại để tránh bị khô. Sau khi chuẩn bị xong phần vỏ bánh, thì mình sẽ trộn đều nhân lên một lần nữa trước khi gói. Nếu phần vỏ bánh dính nhiều bột áo thì mình có thể phủi bỏ bớt bột. Sau đó cho khoảng 1 muỗng canh nhân vào chánh giữa, ấn đều. Vì bột mình mới vừa làm xong rất là dai và mềm, nên mình chỉ cần chấm một chút nước ở trên đầu và dán 2 mí bột lại. Sau đó mình sẽ nhẹ nhàng gấp mép hai bên. Phần này cô bác, anh chị và các bạn có thể tham khảo trên mạng thêm, vì Hana không khéo về phần này cho lắm. Hana chỉ chia sẻ về phần vỏ và phần nhân. Còn phần đẹp thì Hana không dám tự tin. Sau khi mình làm xong, mình sẽ ấn các mép bột lại với nhau. Mình phải đảm bảo rằng các mép bột được dính chặt lại để không bị lòi nhân ra ngoài khi luộc. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thoa nhiều nước trên miếng bột thì phần vỏ bánh sau khi thoa nước sẽ bị mềm và mình sẽ khó gói. Cô bác, anh chị và các bạn có thể nhìn thấy và so sánh giữa hai cách làm của Hana để rút ra được kinh nghiệm cho mình. Hana chỉ chia sẻ những gì Hana biết. Mình cũng sẽ làm như vậy cho tới hết. Phần bánh sau khi gói xong, nếu không có cái khay chống dính giống như của Hana thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ đặt bánh lên một miếng ni lông để chống dính ở phía dưới. Mình đừng có thoa bột, vì nếu mà mình để bột phía dưới một chút khi mình luộc bánh, phần bột áo dính bên ngoài nhiều thì sẽ không ngon. Trong lúc gói bánh thì mình nhớ bắt sẵn một son nước sôi để làm phần nước chấm. Hana sử dụng 3 muỗng canh nước tương loại nhạt, 1 muỗng canh giấm đen, 1 muỗng cà phê dâu me và 2/3 muỗng cà phê đường cát và một ít ngò rí sắc nhỏ cho vào chén.
sau đó trộn đều tất cả các nguyên liệu lên. Sau khi nước sôi thì mình sẽ khuấy đều dòng nước, sau đó cho từ từ bánh vào. Mình vừa cho mình vừa khuấy như vậy, giúp các viên bột không bị dính vào đáy son. Cô bác, anh chị và các bạn, mình đừng có luộc một lần quá nhiều bánh. Mình làm như vậy, bột sẽ chín không đều và không ngon. Sau khi cho bánh vào và khuấy đều lên, các viên bánh không dính lại với nhau, thì mình sẽ đậy nắp lại và nấu sôi trở lại. Các viên bột nổi lên khỏi mặt nước và phần vỏ bánh hơi phồng lên là thịt đã chín. Mình sẽ vớt bánh ra ngoài dĩa mà không cần phải nhúng qua nước lạnh. Vì ở chỗ bán, người ta thường hay để bánh nóng liên tục, khi nào ăn mới đem ra. Nên ở nhà mình làm, Hana thấy luộc là ngon nhất, để nguội vỏ bánh không bị cứng. Quét một ít dầu ăn, vừa chống dính cho bánh, vừa giúp vỏ bánh không bị khô sau khi để nguội. Phần bánh nếu chưa luộc, cô bác, anh chị và các bạn có thể xếp trong hộp kính và mình để tủ đông. Khi nào ăn mình lấy ra xả đông và luộc bình thường là được. Chỉ cần làm theo đúng công thức này thì cô bác, anh chị và các bạn có một món sủi cảo với lớp vỏ ngoài vô cùng mềm dai và phần nhân rất là thơm ngon. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.